figure it out, and I believe that that's what happened there. But at least in the current patch, it doesn't matter, right? Like with the choices available to the Evelyn, you can just one-shot people. We saw it from Rounders a couple of days ago. And if there's one thing that we know about 0711 is that he's not scared to pick Evelyn for himself. They are going to ban away the Ashe, which is super good. I've been calling it out. I've been super vocal that Ashe is very good in the meta. We saw it yesterday from Naos. And the main reason why Ashe is so good is because one, it's a very good utility champion. He can play Dragon Lane, but Hawkshot also provides infinite value, especially against the Evelyn. Yeah, and even against the Akali, which is why it is a really hard pick whenever it gets picked on the other side. And also, on the other hand, them picking up an Ezreal is also a good pickup here because they need somebody to herald or hold the mid-game damage onto the side of Woohoo Gaming. That's why they really need that Ezreal in the mid-game. Glad to see it. August has decided to carry the early game by himself. Have to remember that WHG, when they were winning games last season, it was August almost always bagging the MVP. He plays Olaf, he plays the carries, he plays the Aatrox, right? Like, August has been the heart and soul of WHG, and it was no surprise that he's the only retainer, right? Like, and so now the combination of this 5-man squad with the wake up. Hôm nay thì các đội đều có mặt đầy đủ tại trường quay chứ không có giống như ngày hôm qua thì có một đội là kiểu dạng thi đấu tại nhà không có đến trường quay được. Là đội nào đó mọi người. Yeah. And he's always putting everyone. It looks like everybody is too late whenever he gets in the right position at the right time. That's why Wake Up is always, as said, to be one of the best supports from the last season. It's just unfortunate that Weibo Gaming wasn't able to really get far away after the playoffs. But now here, for this game, there's a chance for him to showcase that again, especially that he's the one holding on to the orb. Wake Up is always that one guy that I feel is content. Ok, thì như các bạn thấy thì hiện tại trên tay họ hình như là đang cầm cái Xiaomi Lenka thì phải. Điện thoại mới nhất của Xiaomi Lenka thì phải. Chứ Ngô nói team EDG vít đẹp như này thua thì chịu. Thua là tại sao ta, tại kỹ năng nữa. Wake up xin hân hạnh tài trợ chương trình này. And for good reason, right? Like you look at the top teams that we do have right now. Wake Up is definitely going to be a very big piece to face against them, to face against Thundertalk, to face against KBG. Đẹp trai quá ha, tự nhiên mấy tuyển thủ của mấy đội này cái Heo thấy đẹp trai quá. Nhưng mà tóc hơi sơ sát nha. Bên kia bích xấu rồi đúng không? Kêu bên kia bích xấu. Anh này đẹp trai sao trồ sống mũi kìa, trời đất ơi. Trời, cái sống mũi này tôi đánh giá cao cái con đường công danh sự nghiệp. Nhưng mà cái kiểu này là kiểu hot boy mà Trung Quốc, kiểu gái Trung Quốc rất là mê mọi người. Việt Nam cũng khoái. Nhưng mà cái càm hơi nhọn, cầm hơi nhọn. Anh này thì hơi phiền nhiêu mà mở chút xíu. Ok, hai đội bắt đầu thi đấu, mời các bạn cùng theo dõi nha. From the time that he subbed in up until the playoffs, it was all Pan, and now Hiếu Ngô kêu là cái đội EDG bích rất đẹp đấy. EDG chứ. Hello chào Đoàn Dương nha, bonjour. Ok, hai đội bắt đầu. Playing the Ezreal, which is also his pick against Cerberus Esports, and he was also a very good player of the Ezreal for sure. Yeah, and I really love anh béo này mới hot boy. Against 0711's best champion too. This is a good game that we're gonna be seeing here, everybody. But now Woohoo Gaming, look at what's happening onto the bot lane. This early game is gonna be hard for Pawn. As I was praising him during before this game started, he already recalled now. Oh, he reset. Not sure what happened there. Maybe he face checked into Langui's Pulverize. Because that's the only way for you to get shut down that hard. Ok, Vladimir sẽ đụng độ với Akali. Như bóng đêm với ánh sáng, như là thần bóng đêm với thợ gì gọi là dũng từ gì đó. Đúng rồi, bóng đêm với ánh sáng đúng không? Mình nhìn đẹp quá. Đó. Nhìn hai thái cực.
Cửa âm dương ngũ hành. Hello chào LD player nha. Moving forward here, Wake Up goes in for the knock up, but this bot lane has been spicy so far. Yeah, we have the pulverize and headbutt combo coming from Langui, and we also have the I build the mountain, I basically headbutt the mountain, and I stun you both. Yeah, gets you as high as where the mountain goes. Exactly. And now, for how solo? is this happening into the mid lane? You it's just so good. Rồi bị găng này, Lee Sin vô. Yeah, and then here comes August, almost level 5. Nhưng mà quyết định là đi về. Theo như Hiếu Ngô nhận định thì đội của EDG là bích đội hình tốt hơn á. Để coi khởi đầu thì hai đội cũng nói chung đội đỏ hơi farm thua vàng chút xíu nhưng mà cũng không đáng kể. Even has a shuriken flip at the ready though if he needs to dodge anything. So now, well, both of our junglers are still not finding any way. 0711 is now starting. Evelyn thì vẫn đang lượn lờ. Rừng Evelyn. Từ hôm thi đấu tới giờ thì cái Heo mới thấy Evelyn đi rừng. One way to counter the Evelyn is to plant vision inside the jungle camps, because if the Evelyn is clearing the jungle camp, you are able to deduce where she is going to be next, at least in a couple of minutes, right? Like in the next couple of seconds, and that is WHG planting the vision inside the golem pit. Rồi đi xin găng rồi nhưng mà có vẻ cái pha găng này hơi thất bại chút xíu. Vô găng hay là vô bị người ta đánh. LD kêu coi xong cái Heo mang vô thực hành ở ranh liền nữa. It's also a very good denial to take away the Fiora against. Vô báo anh em đi. Yeah, knock-up's not gonna hit pot. Evelyn nó máu rất là giấy nha, yếu nha. Vô rất là hơi mất lợi thế. Tuy nó đánh đau nhưng mà nó máu giấy quá. Whatsoever, and I believe no summoners were burnt. They were trying to rotate. They were trying to send over Pan to the mid lane, but there to at least respond to the map action by WHG or the members of EDG. No harm, no foul though, right? Because now chung là cũng phải vô thực hành. Hiếu Ngô tải lại game chưa? Đăng ký quýnh giải đi, tải lại. Hôm trước nghe bình luận ví dụ lỗi tải trên CH Play, giờ có tải lại được chưa? Xóa gỡ cài lại xem sao. Hôm nay thì cái sẽ đánh ranh sớm chút xíu. Xong giải này 7:30 là mình vô quýnh ganh này. Đánh sớm, báo sớm xíu, cái tình hình buổi sớm, tối sớm rồi ranh rủng sao. Coi xong là lát ra thực hành luôn. Nghiên cứu giải xong là ra thực hành áp dụng liền. They switched up because they know they can't win against Xiao Zhang. That's why they have this respect for the guy. And they really need somebody on the lane to maybe just stabilize the lane and not get killed. And I think that's a perfect setup. Về kiểm soát tầm nhìn thì cái Heo thấy là đội đỏ kiểm soát cũng rất là tốt đó mọi người. Kiểu dạng do bên đội xanh là có sát thủ nên cũng hơi nhạy cảm chút. Con bò cũng vô găng rồi nhưng mà Yeah, and again, just going back to the tại vì có Evelyn nó tàng hình cũng hơi khó khăn. It's not really the best early game start for the Lee Sin. Knock up onto two. Gonna follow suit. They got one. Đội xanh chịu không nổi. Đến hội đồng nhưng mà AD của đội xanh căng nha, AD đội xanh quýnh căng á. Rồi rồi xong nè đã nằm xuống. Rồi Lee Sin cũng nằm xuống. Một mình Akakua cân hết. Akakua với AD cân hết. Rồi có mấy pha bên kia né kêu hay ghê. Có mấy pha bên kia né kêu hay. No contest whatsoever. No jungler needed. At least are they gifting over the smite to 0711? They will. Yeah. Đội xanh ăn được luôn con sứ giả rồi giờ chuyển qua KS rồng. Đội đỏ đánh rồng lâu quá, do rừng chết giờ rừng mới ra kịp. Không cướp rồng. Đội EDG không cướp rồng được. Ăn được con sứ giả là cũng được. Lots of good things happen in that team fight, and surprisingly, we don't have a replay. It's not often that happens, huh? Yeah, and EDG has been doing great during this game. 0711 has been quite confident
on how he starts this fight, and this is what's good whenever it comes down to the Trời ơi, sứ giả tung cái hết 90% trụ máu rồi. Lại bên team đội xanh chỉ cần gõ thêm vài cái là cái trụ đi. And no more follows from Boohoo Gaming. I really love watching Wake Up. He's super aggressive. Doesn't hesitate to flash in. And Wake Up is building something. He's building an item. Yeah. Một mình phiêu ra cân hết. Is that the bait they're looking for? No, they don't have enough damage. It's also about gifting the passive over to Rocky. At least now Rocky does have the ability to build items outside the base, and that is super good, especially for Baron laners that is known for sustaining, for days in the top lane. And I believe that's the reason why Wake Up went for that cheeky play in front of him. Yeah, I thought I was surprised about that though, because I thought he's gonna die because Xiao Zhang wanted to follow with that because he used ignite against a Wake Up that Tình time. hình hiện tại thì mặc dù tỷ số là 2 đều nhưng mà vàng của đội xanh vẫn nhỉnh hơn chút xíu. Đội xanh tốc độ farm kinh khủng luôn. Nói chung là tốc độ farm của đội xanh nó cũng đã nhỉnh hơn đội đỏ xíu từ đầu game tới giờ. I'm not 100% sure as to how impactful she will be in team fights, right? Like we have a double assassin composition. We have the Akali and we also have the Evelyn to definitely be the threat against Pan. Pan is on the safest possible dragon đi xuyên qua cúp rừng. Yeah, and one of the problems there during the start cứ không thành công chạy về, bỏ chạy, bỏ đường chạy lấy người. Tới giờ thì hai đội vẫn bảo toàn được cái trụ của mình. Đấy. Rồi đường giữa combat rồi. Rồi. Evelyn máu giấy nhưng mà được cái chạy nhanh nha. AD rất là bình tĩnh trượt Batin combat vậy rồi. Mess up of the combos there. Wake Up and Sunny won't be pursuing. Langui is here and they will be able to spot him with the wards planted here. And by themselves, they were able to get a tower on the top side. WHG again in this early game. So far, very impressive. Yeah, loving how they're starting this, and considering how the Vladimir is going to be scaling up in the league game, it's all going to be good. The only thing I'm really scared of is because they have 2 assassins on the side of EDG. Exactly. It might be easy to take down those targets on the side of Boohoo Gaming. Yeah, I feel like that August will be the primary target by all this assassination, because although Reason is very mobile, he's not really the best when it comes to survivability. The tankiness isn't really there. And I don't think that Pan will allow all these assassins to be near him. Because, again, we're talking about Pan, one of the best possible dragon laners that you can sign during the offseason. WHG with 4 new members. On paper, they look very strong. Rồi. Cuối cùng cái trụ của đội đỏ cũng phải nằm xuống. Sau khi con sứ giả tung vào, cuối cùng cũng đội xanh cũng ăn cái trụ. Ôi. Và xử lý của Evelyn sợ chết. Máu giấy thì xử lý nhanh chóng. Còn thở vẫn hơn. The Ezreal, right? Like the Ezreal has Arcane Shift, does have the Flash as well. It was just a very easy skadoodle away, but definitely an information that was provided to EDG that's a summoner bird for the next 2.5 minutes. Yeah, and they are waiting for this dragon to come up 30 seconds before it actually comes up. And look at what they built already. They have the mana, they have the Crown of the Shadow Queen onto that Ezreal, and we're still waiting for second or rather third item for con rồng thứ hai mọi người. Ở con rồng đầu tiên thì đội WHG đã ăn rồi nha. Rồi Alistar mở combat rồi nhưng mà vô xong rồi chạy ra. Đấy, chưa gì nữa anti rồi. AD của đội đỏ mất anti nha mọi người. Anti để kiểu chết map á. Rồi bắt đầu mở combat. Ôm mở combat rồi nhưng mà ôm có vẻ không trâu bằng Alistar. Rồi rừng của đội xanh thôi đi. Chạy kịp nhưng mà cũng không thoát khỏi cái sự
was able to end his life. 0711 was super greedy. Sao không có cái gì không thoát khỏi sự chết chóc qua DC á. Yeah, Langui goes in. Yu is really Cái close. sự tốc độ This might be the problem, but on the other side, Xiao Zhang was able to run away. Sao con Vladimir người ta xanh lắm mà sao thấy đội đỏ có đánh Vladimir nó hơi yếu yếu vậy? But the Hebo plague wasn't enough. Rồi tranh con đồng tranh con đồng phiêu Akali phiêu ra cân cái game này luôn. Rồi thêm combo AD nữa. Rồi xong luôn, đội đỏ nằm xuống hết rồi mọi người. Tuy là đội đỏ giết được rừng nhưng mà không ngăn cản được Akali với lại phiêu ra với lại Jerry. Rồi xong luôn. Rồi nếu mà vô rồi luôn. Không còn gì chơi. Em thả chết lá khôn. Chúng ta đã biết kết quả của trận đấu này là thuộc về đội nào nhưng mọi người. Hết cứu. Cái pha mọi người coi theo dõi là cái pha combat nãy nè. Thì cái đội hình nó giãn ra nó kiểu như một người thì cứ dí bên kia. Mà con Jerry nó lợi thế nó bắn xuyên tường nữa cho nên cũng nhiều cái khó nói với lại đội hình đánh. Mà đây kiểu không có tập trung vào một đối tượng cứ chia ra đánh thì nó cũng khó. Thêm team cũng không có khống chế nữa. Có mỗi con ôm chống chịu. Và cuối cùng chết chùm luôn. Quân địch chết có mỗi con Evelyn nè. Rồi còn lại là nằm xuống hết rồi. Rồi hiện tại là đang qua trên Baron thôi. Jerry nó lợi thế kinh khủng luôn. Bắn xuyên tường, mấy pha nấp tường bởi vậy cũng khó tiếp cận Jerry. But Woohoo Gaming is not going to be stopping right here and there. They still have 3 members. It's going to be a 3v 50711 against Sunny, but he's super fast. He's going to fall down, but they still got the Baron buff. Mặc dù ăn được Baron nhưng mà vẫn phải bỏ mạng lại nơi xứ người một vài mạng mới được. Is okay with it, right? You look at the goal lead that they were able to surmount at the first 13 minutes of this game. That's already 5k, and they are more than happy to just expand it even more by using this Baron buff alone by himself. He's all alone. Yeah. He's gonna be locked không chết, trời ơi. Đội đỏ 3-4 người dùng hết sức bình sinh vô găng mà không găng được. Thiếu một chút xíu nữa thôi. Tính ra con AD của đội đỏ nó thiếu đam á, anti tới vậy mà còn không chết nữa. I mean, WHG had the right idea, right? Hexagon ultimatum in, and more often than not, it should combo anti rồi thiếu đốt các thể loại không chết. Very clear assassination. But alone did have enough HP in him. Rồi xong rồi con Vladimir ta xanh đó mà sao con Vladimir này đụng con Fiora nó xiên nhau mấy kiếm là đi vậy. Nếu mà các bạn có theo dõi mấy con Vladimir ở những trận trước á, thì nó xanh như lắm. Một mình nó vô cân hết team luôn á, mà sao con Vladimir của team WHG này sao mà nó yếu như vậy, vô nó xiên nhau mấy dao à. And Woohoo Gaming is having a hard time against them. Yeah, a couple of seconds left on the Baron. Sunny has to be careful. Yeah, tries to go for the knock-up. Crown to Shattered Queen has been popped. Would you actually go in here? No, he's not going to follow through. No soul to be had as well in this game. But that still is some ability haste available for a team. And EDG will most likely take that for themselves as well. And again, we're looking at the prevalence or the importance of alone on the Zeri. EDG back in the day, right? Like they play around alone a whole lot, right? They're super willing to play the Vayne into Vayne Lulu composition. In this game, we have just been reminded that alone is still a win condition for EDG. Yeah, it's a monster on that ADC whenever they really needed him to. 0711 hasn't been getting a lot of kills here during this game, but it's okay because they have been securing the objectives that they need. And for now, from what we're seeing from EDG, they're now playing it safe even though they have the lead because they don't want to give any shutdown goals to Woohoo Gaming. And again, it's not 0711's fault entirely that he's super far behind. Yeah, sure, you can fault him every now and then. Looking at his records, 0, 3, and 0. Still 3 items completed on the emblem. Yeah. Still has enough damage to really impact all these team fights. Yeah, and that's the most important part here. Now EDG, Langui has been a headache for Woohoo Gaming during the start. Rocky. Until now in this game, Rocky
Rồi, sau đây là pha mở combat tranh đồng băng nha mọi người. Sao cái đội hình của đội đỏ nó đứng rời rạc quá vậy mà nay nó đứng gì chạy? Về mở combat này tung cũng không cứu được, không găng được gồng, khó tiếp cận. Còn Alistar nó cứ lạng lượn lờ vòng vòng vậy sao đánh? Nó nhào vô nó là một cái hự. Alistar trâu thiệt sự. Qua bên đội đỏ quyết định là ăn ba đòi nha. Cái Heo nghĩ là ăn kẹp, tại vì rừng với lại team bên này qua không kẹp. Chút nữa, thấy không? Ăn kẹp hay quá. Có thay chuyển qua ăn ba đòi này hay á, đánh giá cao á. Tại vì mọi người qua đội xanh qua tranh con rồng rồi thì bên này quyết định là qua ăn ba đòi á. Cái khoa này rất dứt khoát, dứt điểm. Good thing or good decision by EDG to just back một away cái and quyết định tốt, good decision. Cái quyết đoán thực sự luôn, cái pha mà qua ăn Baron là quyết đoán. Rồi một pha núp lùm răng. Rồi. Thôi chạy kẹp chưa có ai nằm lại, đội đỏ vẫn còn chưa ai nằm lại. AD thì có mấy pha anti hơi sớm xíu. Super mobile are the members of WHG. Rồi một cái trụ nữa đã nằm lại. Đội đó đã lấy được cho mình một trụ nữa nha. But EDG again, you look at the bot lane. Someone is already building a very good wave, and that is because of the Baron buff that has joined WHG. Oh, look at Langui looking for a flash. Was able to run away out of that fight. Bò đi vô solo như xin. Xin bỏ chạy. Rồi báo nữa. Ồ, đồng hồ cát kịp lúc. Nhưng mà sao? Trời ơi, Vladimir pha đó xử lý nhanh đó không? Vladimir chết rồi. Akakua xuyên qua mà Vladimir. Exactly, two members are down for EDG. 0711 is also dead. No jungler for EDG. Hất tung lên. Alistar hất tung lên được á. Đồ đỏ có vẻ về cuối game combat tốt quá nè. Rồi xong, đội xanh mất đồng. Hay quá. Rồi xong luôn. Rồi Ly Xin đục. Nội năng. Ôi. Rừng có đầu xanh đó, Ly Xin bắt đầu thể hiện được tài năng đánh đá của mình. Cái thanh nội năng còn cái thanh gì làm ăn gì nữa. Bên kia nó đục lên, nó thục. Thêm combo mới ăn được con rồng nữa. Rừng đội xanh Evelyn thì cũng xanh đó. Ôi đi về Evelyn nó ra nó làm một cái hự chết double kill nè. Vẫn không về, đội đỏ quyết định không về. Máu thì hết nhưng mà vẫn còn khả năng trong người nên chơi tới coi lấy cái trụ cái mới chịu về. Lấy nốt cái trụ đã. Rồi xong luôn. Đội xanh đã dần nằm lại, chỉ còn có mỗi rừng AD thôi. Đội đỏ vẫn rất là rén rừng nha mọi người. WHG backs away after opening the base of EDG. What was that? The big turnaround. Alistar ra nhưng mà sao tự nhiên điên mình lẻ loi chiếc bóng cái này. A little bit tanky. He's not gonna get a lot of damage against him. He can hold it down, but with that Elder Drake. Cái pha đó là Alistar tính ra cắm mắt thôi mà không ngờ cái đội bên này nó còn bu đông vậy. Cái đoạn trong rừng bên này. Tội Alistar chịu thôi. Cứ ngỡ là đội xanh sẽ chiến thắng nhưng không mọi người nha. Đội đỏ càng về lay đánh đúng rất quyết đoán và bình tĩnh xử lý tốt mọi người. Huy Hà tối nay đấu võ đài không lý. Tối nay cái đánh ranh, cái đã cày ranh với anh em rồi mà. Bạn nào đánh với cái hay thì đánh. Taking this game freely just because of that Elder Drake and Baron buff, but everything's not done yet. They got the lead now, changing it from the 6k almost 7k gold lead from the side of EDG, and Woohoo Gaming just turned it around in just a flash. What happened? Bắt đội xanh làm tuốt đâu đó được con hay thì. Dạ, với cái pha combat cũng như là lật kèo và những cái pha di chuyển rất là
không có lường trước được của đội xanh thì đội đỏ là đã gần như là sắp lật kèo được tình huống này nha mọi người. Trời ơi, tóc biến. Evelyn thấy ôm combat sợ quá, tóc biến chạy nhưng cuối cùng vẫn đồng hồ cát nhưng cuối cùng vẫn nằm lại không thể nào thoát được. Bàn tay tử thần. Rồi xong, ta đã có phần thắng thuộc về đội đỏ với tỷ số 1-0 trước. Rồi xong rồi. Theo như nhận định của Hiếu Ngô thì nói là đội xanh bích đội hình tốt hơn. Rõ ràng là từ đầu game tới giữa game đội xanh đánh rất tốt, nhưng mà về late game có vẻ giờ anh có đẹp trai cái nào cũng không cứu được trận này. Woohoo Gaming crawls back into this game and ends up winning game number 1. Hôm nay hai anh bình luận viên mới nha mọi người. Hôm nay hai anh bình luận viên khác là anh Dash và anh Auto Lose. Sao anh đặt tên là Auto Lose vậy trời? Auto thua. Nhìn mặt anh cứ hề hề thế nào. Còn cái anh Dash này anh mặc đồ giống như trong cái ở Việt Nam mình gọi là gì ta? Tân của người they knew there was still a split second before the Rift Herald Vision expired on the top side. They knew that there were 5 people already trying to rotate themselves onto the Baron, and that very sneaky Baron was one really was needed by WHG to basically turn around the game. It was almost the alone. Sao anh không đặt auto win hay auto bro hay gì đó mà auto lose mới ghê chứ, để tạo điểm nhấn cho người xem, người ta sẽ nhớ cái tên của mình. Ok anh em chờ theo dõi, chúng ta sẽ theo dõi tiếp trận thứ hai cái trận đấu ngày hôm nay. But Woohoo Gaming with that turnaround, that is just a really great gameplay. Hai anh đang nói về phân tích cái tình huống gì rồi. Thật không nghĩ là đội xanh lật kèo được. Không nghĩ là đội đỏ lật kèo được chứ. EDG had so much damage already, but because they were losing on the CC department that game, it wasn't easy to lock down targets. Sure, right? Like EDG was trying to implement what we saw from week number 1, in where it doesn't matter if you don't have the best crowd control. All you have to do is to just kill them, and you was almost almost there, right? He was so well in the lead. At one point, he was 3k ahead of his lane opposition, right? Against Sunny's Vladimir, and that's a very good win condition to have. Like if your Akali is that ahead, if she's very much unstoppable, there's really nothing to stop you from winning the game, except for giving the Baron away to WHG, and WHG again was able to capitalize off of the biggest mistakes. I know that Coach Laubai is not going to be happy whatsoever with the decision making by EDG there. It was almost a win for them. They were 7k ahead at one point, you did say it best, and they just basically threw the game. Yeah, that is true. But again, you really had a hard time too during that game. During the early game, yes, he was really racking up some kills. His damage was through the roofs. But again, a lot of AoE was the reason why he wasn't able to make things work. And together with the fact that they have a Lee Sin on the side of Woohoo Gaming, getting that vision was easy enough to see where Yu is every time he tries to go for a Twilight Shroud. Yeah. Meanwhile, 0711 also kind of controlled, right, by Wake Up. I feel like almost all the plays that WHG was able to do that really had a positive effect, positive impact, was because of Wake Up being there. His combos was super clean, and his decision making. Did you remember what happened to 0711? Right, like the Call of the Force God hitting, and also the bump, the knock-up hitting as well, right in the mid lane. And 0711, you look at the disparity: 1, 5, and 0 to 4, 2, and 6. Not the best start to the series once again for 0711. Yeah, Wake Up really performed so well this game, but also to add to Ok, the point, thì giờ mời các bạn cùng chuẩn bị theo dõi tiếp trận thứ hai giữa hai đội EDG và Woohoo Gaming. Ê, đặt cái tên hay á. Woohoo Ban. Đến AD nè. Nói chung là ảnh cũng hơi anti sớm. Có mấy pha combat thì ảnh cũng xử lý cũng tốt. Vì phản ứng phản xạ cũng nhanh.
coming in from alone, and he was Anh lên serviceable kiếm for một sure. da rồi viên But miệng you look at the goal kiểu. difference at the end, he was actually behind. Dạ, đây là các bạn đang theo dõi hai bình luận viên là anh Dash là áo sọc kẻ sọc đen trắng đó, còn anh Auto Lose là cái anh bên đây tay phải có cái chòm râu. I'm super sad for EDG and for Alone. That's true. Super frustrating for sure for EDG. But again, everybody, that was just our game 1. We're still having game 2, maybe even a game 3. We're just gonna be taking a short break. See you guys in just a bit. There's something about games. What you doing there gives you real chills. There is one thing that can't be stopped. Feelings. And if you can feel it, it must be real, right? And that's real magic. Hello, chào Vân Thắng Trương nha. Ok. Theo dõi trận thứ 2 giữa hai đội nha mọi người. Nãy thì có pha lật kèo rất là gắt của kèo đến từ đội Woohoo Gaming nha mọi người. Happy 3rd year anniversary. Chào mọi người nha. Coi cái này là kèo, mấy pha lật kèo bất ngờ lắm. Xử lý hay thiệt. Khúc đầu thì kiểu như khúc đầu với khúc giữa game thì hơi tâm lý xíu, nhưng mà về late game á, đánh bình tĩnh, đánh tốt cực luôn. Ok, chuẩn bị, mời các bạn cùng chuẩn bị quay trở lại với Okay, sorry about that. Welcome back, everybody, to Wild Rift League Asia Season 2. And this is going to be Game 2 between Woohoo Gaming and EDG. And that trận đấu thứ comeback 2 from Woohoo giữa Gaming was LDG. really great to see. Love me some coffee, Dash. Và Some coffee here and there. But yeah, we need to go straight to pick and ban first, because both the teams are raring to go at it against each other. Oh, 3 bans right on the get-go. WHG trying to target down the Akali by you.
big respect towards the ninja. That you basically has a lot of experience on this time. Rồi, ok, WHG chắc will không be biết the one tướng rồi. getting the Evelyn Let's for go anh em ơi. themselves. Prioritizes the Evelyn in Rồi, the vẫn tiếp first tục pick. là câu I'm chuyện, surprised about that. Usually would pick the Kỳ Evelyn này on the second Woohoo or đánh maybe even the Evelyn third này. pick. Kỳ này có một In sự the đổi first ngược phase lại of chút xíu. defense. But here in this game, they prioritize the Evelyn just to deny 0711 of this pickup, and that is two massive picks for EDG. Camille is left open for the taking, and Yeah, and Orange. EDG plus Orange. Now EDG, you have to understand that Rocky, if given the opportunity to select a champion for himself, he will most likely go for the Fiora. And you understand the rationale here by EDG. They're taking away the comfort picks of WHG. Same thing can be said for WHG. They're taking away the comfort picks of EDG. And 0711, whenever Evelyn gets targeted down during the playoffs, he defaults back to the Kazakhs, which is almost as deadly. Yeah, and he is so good whenever he's given a chance to use stealthy champions, he's just good at getting the pickoffs. I mean, we didn't see it last game, but he still is one of the best assassin players right here. Kỳ này có một sự thay đổi, đó chính là rừng đã có con Kha'Zix. Thay vì đội LDG này rừng là Evelyn thì giờ đổi ngược lại Evelyn bên kia. Còn bây giờ thì rừng là đội This is what I'm surprised of whenever it's Kha'Zix APAC conference matches. Why is there no Xayah pickups? I'm not 100% sure, right? Because Xayah has proven to, one, be able to win the lane during the early game, right? And two, is a very safe pickup, especially against assassins. And WHG banning the Xayah is basically just telling August, hey, you know what? We're taking away one of the AD carries that might just give you a hard time in pulling through your assassination. And so now, even the Ashe gets banned away. Love to see this, especially with what happened yesterday. Now, as I believe, just stroke fear into the hearts of all the CN teams that, hey, Ashe needs to be respected. Yep, and Ashe, as you said a while ago, it still brings a lot of value to the table. Slows together with the stuns coming in from the Ashe is still just as good. But again, Yone is going to be picked up here for the side of Woohoo gaming to the mid lane for Sani. Not what we expected to be brought out here by Sani. But then again, this is Sani that we are talking about. He just transferred from the barrel lane to the mid lane. So he's, as what we would say, the master of all this melee bruisers that can still dish out damage. Yeah. And honestly, when it comes to this composition, having an Evelyn is not going to be enough. Getting that amount of DPS from the Yone is something that would complete this composition overall. So I think this is also good. It could be a Gwen too, but a Yone is okay. Double assassin composition still, right? Like Yone is that hybrid bruiser slash fighter slash assassin. Especially with the Fate Sealed, right? Like soul and bound into the Fate Sealed, you can engage from 2 phone screens away, basically. Yep. And it's so far away, and that's something that you need whenever you're fighting against Vladimir. Any chances that you can take to get the distance after he gets the Sanguine pull, it's gonna be enough. Indeed. And also, if you run the Ignite while he is swimming under his own blood pool, is that the best term? Right? Swimming under the pool. I've never heard a caster do that before, but hey, you know what? We can make of our own thing here in Wild Rift, right? Like, no one's going to stop us. Yeah, that's true. That's true. Swimming in your own blood is what Vladimir does for, I would say, a living. That's true. That's true. Right? You got that right. You got that right. I'm not gonna refute that. But here, ok, mời các bạn cùng theo dõi trận đấu thứ hai giữa hai đội Woohoo Gaming màu xanh và đội EDG màu đỏ mọi người. Thì ở trận trước thì đội màu đỏ đã thua 1-0 rồi nha. Rồi kỳ này thì có thay đổi một chút xíu trong cái bích tướng và support. Trận này thì vẫn giữ AD, đội đỏ vẫn giữ AD là Ziri. Vị trí rừng thì có bích tướng thay đổi một xíu. August has started to steal away camps. Okay, by the way, we have a very interesting. Kỳ này thì nói chung là hai đội này thì có vẻ vị trí rừng thích cầm sát thủ đi rừng, cho nên là But EDG as a counteract towards the invade that August was able to do on the top side.
hai đội thì cũng khá là ít giao tranh trong cái giai đoạn đầu ấy. Rừng mới vừa nói rừng cũng nhảy ra khiều khiều móc về cá. Yeah, they're gonna take a long time here. The only disadvantage here is cái skin con Khải màu hồng xanh nhìn đẹp quá. Blue buff is already been nhìn taken bèo. here by August, and that's something good here. Delaying the Kha'Zix is something that you want in the early game, and that would be a valuable win here. Cái này John Dimit đụng độ với Vladimir. Vladimir cũng là con tướng hiện nay rất là được các đội tuyển ưa chuộng để mà đánh vị trí mid cũng như là trong các cái trận đấu giải này mọi người. Vladimir cũng mạnh phết á. I mean, for sure though, but again, this is still something good for the side of August, because what you need when it comes to the Evelyn is get to level 5 as fast as you can, and when you get it, that is when the onslaught starts. Yeah, that's when the party starts, right? And if you're August, you were not phased during the entire time. Similar to what happened in game number 1. No early game, no early first blood. But we kind of expected August to really make a huge early game impact, especially in game number 1, because he was playing the Lee Sin. At least this game, he's playing on a more passive-oriented Kha'Zix in the early game, but still very deadly nonetheless. I really do hope to see that this game, 0711, would be able to perform much better compared to the past game, because with the Kha'Zix, this is one of his best champions, if it's not an Evelyn, together with the Xin Zhao too. So this is something that I really am a big fan of whenever 0711 gets a back off. Too much damage from August. You count the damage that you also self-inflict by diving down into your own pool. That's almost half health deleted by August. Now this is where the Evelyn is scariest, right? You don't know where he's rotating. Nói chung đầu game thì hai team rừng sát thủ level 5 thì cũng đi ra khiều khiều chứ cũng chưa có combat gì nữa. The best part about Evelyn is that you have an indicator. AD chạy đâu mất tiêu rồi, để John đi xuống đây đánh AD di chuyển qua lên giữa. Để John đi xuống thay vị trí AD. Kỳ này đảo lên hơi căng à, không hơi khó hiểu. Chắc John đụng con Vladimir hơi khó khăn hay gì rồi đổi lên. Rồi xong, John mới vừa xuống mới cống hiến chưa được gì nữa. John mới vừa đảo lên, mới vừa xuống đường lên dưới chưa kịp làm gì nên nằm lại. They sent over the Yone in the bot lane, and that was immediate punish by EDG. Rồi AD chạy nhanh thiệt. Ồ, tung chúng AD giết được AD, hay quá, cái pha xử lý này của Om hay quá. Nhưng mà Om cũng chết rồi, Om lên hơi cao. And John lên không kịp. Still a very good play coming from WHG, and one would say that alone did overstep his boundaries, even receiving a tower shot in the end. Let's look at that replay once again. Langui getting... Wow, what a cast! A perfect way to set up a kill for Alone. And again, that's because you sent over your melee mid laner over to the bot lane preemptively. They wanted Pan in the mid lane to face against a Vladimir. And this is where I'm really scratching my head when it comes to the drafting phase, right? Why do you play the Yone if you will have this big of a disadvantage in the early game? Yeah, and that is one of the problems with the Yone, especially when it comes to the laning phase. It's not gonna be easy when you're fighting against an AP khúc này đảo lên cũng hơi căng à. John cũng hơi khó. John gặp Jerry nữa pha cũng khó. Cái chiến thuật của đội xanh này cũng hơi khó hiểu chút chứ. Vladimir, Ezreal's not gonna do much. They're just gonna be farming in the mid lane. Exactly. You know, one would say that possibly as other AD carries, I'll check the bans and see what was available. But 0711 is already starting this Red Herald. Yeah, and for now they're already here. They're trying to stop them as fast as they could, but look at August. He's dealing some damage right there. They still have the last Caress available. Explosive cast is going to be used to push August back. He can go for the regen after some time here, but they're taking their time. Rocky is having a 1v1 against 0711, and it's still not working out. Đội đỏ ăn được con sứ giả nha mọi người. Trong khi đó đội xanh vẫn còn lay hoay giữa vị trí AD và vị trí mid. Đội woohoo là đội xanh. Rồi thả sứ giả cũng ổn nha. Thả sứ giả rồi tung luôn bay lên cái trụ. Rồi ngày này qua combat con rồng, biết ăn kẹp con rồng, tại vì đội đỏ cũng còn mắt kiểm soát ở ngay vị trí con rồng, cũng hơi khó. Rồi đánh hội đồng luôn rồi. John lên làm gì đây? John lên làm gì đây? Rồi xong luôn.
That's not gonna last AD for nổi cái long. đùm băng And rồi still sao? got Chị the này steal, không có lối đi nào EDG. cho. Still got Không it có at the lối end, đi the nào knock up in the face cho shield is just the last hurrah. But game Ju minh này was có able mấy to pha survive. kiểu đảo lên với lại xử lý thấy cũng hơi Chú almost hitting. hơi khó cho đội xanh August chứ. and company. You have to wonder Rồi what is xong làm happening lại with their luôn, macro nhảy vô làm cái because hự chết EDG chắc is chắn just này all over them. Gets another kill, Bị ăn and that is almost bị ăn 5k cái goal lead Giảm for một EDG cái in the second game. EDG getting the early game advantage, and now with that, we can see what happened during this dragon fight. Yeah, I'm not sure what August was thinking there yet. Using the last caress preemptively, not even, combining it with his smite properly to get that execution on towards the Ice Dragon. Rocky though. Yeah, this is why Rocky's having a hard time. Explosive gas gonna push tội him nghiệp to the đừng wall, bị ăn cái gets kiệt him sức stuck rồi. again, and that is a Xỉu ngang dead luôn. Rocky. Chết trong At vòng least tay now it's của safe to say Kazip. that EDG got this. Right, Dash? Yeah. I think so. Right? They have a 6k gold lead again. Like Right, last Dash? time. We're not jinxing it, right, Dash? Yeah. One wrong decision making could really end things up for them, but so far I think they got this. But Wake Up is gonna die now, and that just adds to the fact What? that we said it. They And then- got this for sure. And then he wasted his flash. Everything that could go wrong is starting to go wrong for WHG. August though. Yeah, Alone is Cuối gonna be cùng cũng chased thấy down. được, They have some cái damage. They cống have hiến the của last John cover trong to cái end trận this này. life. No need to follow through with it. John bắt đầu It still lên took được a đồ long có triển time vọng for them to get the có lẽ về late assassination. game thì Still đội though, a Woohoo very good Gaming sign if you're a sẽ fan of WHG. sẽ lật A ngược very được tình big thế hole thôi to các bạn nghĩ climb vậy, tại vì though. đầu Even game chắc cũng do WHG thiếu đồ top một phần laners hơi feeling khó the tiếp cận pressure by Xiao do Zhang. con This is AD what Jerry đầu we game are- nó cũng khá là what khỏe we khó saw from EDG cũng gây khó khăn ấy. right from last season. Xiao Còn Zhang nhà is a chính là còn very có stable cả. Baron laner. If you give him his Fiora, he can make things happen. Yeah. Can make it Whenever happen. Fiora gets big against the Camille, I always get scared for the Camille. Yes, because the Camille really needs to get into those big fights. But look at this though. Langui against Wake Up, really fighting it out. They don't have the damage yet if they try to fight this, but Alone do is gonna it. be chased down right Exhausted. here. It's a good thing they have the exhaust. They have one explosive gas again. No way. August is not gonna be able to get that ultimate up, and Woohoo Gaming is now gonna get one. 0711 is gonna be Good next. dodge. Two shot barrage is not gonna hit. Alone is dealing so much damage here. Vẫn còn sống. Rocky won't be ending Rồi luôn. anybody's life. Đã nằm lại dưới tay của Jerry, tính ra cái trận này của Jerry nó mạnh cực luôn. I don't think August had the ultimate when he Yeah. started to engage against Alone. Cũng khó, Jerry khúc này nó xanh quá rồi, cũng khó gọi John kỳ này lối đi nào cho John rồi bị đón được đường đánh nhưng bắt không được. Garage đón đường John mà đón không được. John có pha tẩu thoát kinh hoàng trước sự dí đánh hội đồng 4 người giữa team EDG. They still have a very good scaling composition. If they play their cards right at 9,000 gold, like this could be what we would say a very historic comeback, if anything, right? Like 9,000 gold is almost always going to end up a win for you and your squad. But if it ends up becoming another comeback for WHG, one would say that it's the biggest comeback that we have yet seen in the entirety of WRL Season 2. Yeah, and honestly, that's Jerry not 7-2-1 impossible, but lên được một cái most huyết likely kiếm very cái cuồng cung, improbable to thêm một cái happen. cung nữa Just because- rồi bắn xúc vân luôn, bắn just lồi ruột nữa. because I don't know what can happen here anytime soon. Second objective is still up. There can still be a lot of ways for them to turn things around. But with a gold lead, it's gonna be super hard to do. And Alone being this far ahead, 7-2-1, ladies and gents. Oh, Alone? Yeah, Alone dealing so much damage. Bye-bye. Look at that. Oh, And one barrier. explosive gas is a good thing he had the barrier. Langui had the killer instinct kicking in, right? He thought it was an easy assassination with the barrier, very timely, but still is an investment from WHG. How are they going to Rồi stop kỳ này tới EDG from pha taking the next two combat dragons is the question. rồng xanh. Yeah, the next objective is going to be easily Chú rồng taken đang here by ngủ yên. EDG. And as you Rồi said, rừng của đội the đỏ đi di dragon is chuyển gonna be tiến hành ăn important rồng here rồi. to be denied Tuy by nhiên the thì side rừng of của đội Woohoo xanh Gaming, vẫn because đang if not, ấp ló. that is going to be a big head scratcher, Rồi as you quyết say định it. vô giành rồng, August. nhưng mà có vẻ giành hơi sớm tại vì rồng cũng
cũng steal if còn ever they need to. không ăn Well, được if the đồng. Force God is gonna be used, he's Mất đồng not gonna rồi. be able to steal it in the end. Evelyn Flashes vô tranh đồng away, nhưng tranh không and được, vô EDG hơi sớm is xíu. now close to get that soul. He had a perfect idea. Không ăn được, He Hazit ăn wanted to được đồng. surprise 0711, but 0711 unfazed, especially with this amount of lead. That 50-50 over to 0711. That could have been a backbreaker. That Tính could ra have nếu been mà the so ra start con of Hazit a đi potential đường comeback for WHG. thì nó lợi thế hơn That it was Evelyn stolen thiếu. because we Tại all know that Hazit nó nhảy vô nhảy ra 0711 được, when độ the cơ động nó tides cao are hơn against xíu. him, Nhưng mà it sát thương thì feels Evelyn mà nếu được super cho in- Evelyn you know, qua it- combat it- mà it team feels địch like bu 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 his lại thì nó decision làm một making hơi chứ cũng greatly cũng gets khó khăn impacted cho by team all bạn. those tilting plays that we have seen. Like, Yeah. right, like if there is one criticism that we have for the guy, ever since during the playoffs, that his decision making really gets clouded whenever he's on the back foot. At least now EDG Yeah. is enjoying Với a lại sizable lead, and that's not trận này going rừng to của đội thwart xanh có vẻ off di that chuyển hơi smite attempt hơi coming lan from man, 0711. không Yeah, and không this tiếp is one tục of the farm, great cũng things chẳng about biết phải đi them. đâu, Whenever cứ đi lòng 0711 vòng gets nên this cũng type of hơi lead, he's not hơi gonna be thọt á. letting go of Trong khi it. các cái đội And như now we're rừng seeing đội it đỏ with alone thì 7 to đã đi 1 with farm 10K liên tục gold in this để guy and almost cải getting thiện the trang third bị cũng như item. đồ, trong khi It's rừng gonna đội be xanh thì hard cứ to đi lòng turn vòng things vòng. around here. Oh no, 0711. Ôm Yeah, look at đồng the hồ chase cá coming kẹp into their rồi side. nhưng mà They không have thoát one được dùng explosive tay, gas. It's gonna be Rocky's used to dead. light some không thoát được timing. dùng tay anh Rockets này gets rồi, the xong kill cuối cùng pha with the 20 last pha đi lòng correct. vòng cuối And cùng this nằm lại might hết. be the turning Rồi xong. tides in favor of Boohoo Gaming. They got some Cái pha shutdowns, này but alone kỳ is này still đội alive. xanh đội Two Wu kills xử by lý Xiao hơi Zhang. hơi Two very easy di chuyển ones, nó to say the hơi least. But EDG... tuy là hai người chết rồi nhưng Are mà they quyết định qua ăn dead? baron nữa, ba người đủ đam ăn baron không vậy? Oh no way! Cái này They're so smart! hai anh This bừng is luyện so viên smart, kiểu as he said. what the They hell. had the vision that this is happening. What the They're hell? taking their Ê, time, cái này and because they cái have pha the xử loading lý and the sao mà Nashville, ăn được, this could bên này easily nó be lên nó taken. biết Do they have rồi. the time? They have HP, they Không have ăn được. PK right here. Mất, They mất. might be They able don't to have mất flash. baron They không? don't have They're waiting smite. for the true shot Rồi, barrage mất right here. baron. Timing just Công right. sức They đổ got xong the đổ bể, steal rồi đỡ EDG. cướp được baron nha What mọi a người. great leash, as they Công said. sức đổ xong đổ bể Neither chứ. of them had a flash. It was the full fiesta mode that we did not expect to see. Quyết định That's ăn definitely baron nhưng mà not thiếu in đam my đánh bingo tốc card độ today. cũng có Dash, đánh but không that's a lắm. very Thiếu đam. entertaining. Đến đường luyện viên đánh la WHG làng. flashing in, trying to secure a sneaky quyết định thật là Baron, táo but bạo. EDG with their senses Nhưng mà không was ăn được, able bị mất to baron stop tại vì the Missouri nó mạnh quá. takedown of that Baron, and now they are in 14k gold lead ahead. That was their last try, honestly. Woohoo Gaming, that was a great attempt. That would go in the history books for sure. That would Exactly. be the namesake of their team. They're gonna try to take Baron one way or another. But again, Langui tried to flash away. Explosive gas is gonna be used. Not a lot of damage coming in from the side of Woohoo Gaming. Rồi xong. And this Oh, might Một man. đều rồi, giảng hòa một đều rồi. Even with the last caress, it didn't do much for the side of EDG, and they're not gonna let this go. This is gonna be a 1-1 for sure, and EDG is gonna try and take this. Sometimes it just takes one to Không get kịp over nữa the rồi, không hump. cứu được. And EDG securing their first Một đều map rồi, win một đều in the dành cho season Woohoo might just và turn things around. EDG. We are Yeah. now on equal footing, and we are going the distance. A full game 3 between EDG and WHG. Very much needed for them to win this for EDG. This might be the start of them winning some games, starting the season at the new foot, because it's something that they really need. Because they lost 0-2 against a lot of the teams that they were fighting So against, but far. now this might be their chance. Yeah, 0-2 against OMG. Not a team that we thought would be able to 2-0 EDG. 0-2 against FPX, right? So Yeah. those are the two teams that, wait a minute, what's happening to EDG? But at least this time, even against, even during game number 1, we saw flashes from EDG that they were, a little bit stable compared to their previous 2 matches, and they were ahead in game number 1, but at least in in game number 2, wait a minute, EDG. It's not enough that they are ahead. They want to administer a lethal kill by getting a 14k goal lead Yeah. at the end of it all. I mean, I think at this point, Evelyn is just an unlucky part of the team whenever Evelyn gets picked up, at least in this series, because whoever has the Evelyn is going to be losing on the jungle matchup at least. And now let's see what's going to happen if ever Woohoo Gaming and also EDG would stray away from the Evelyn pick come next game.
I still cannot believe what happened. It was super entertaining, right? Like they flash in, they try to get the Baron for themselves, and again, That's true. A Baron fight without both junglers. It's super Fiesta. It's Fiesta in a nutshell, basically. And I believe even our viewers were entertained by that one. Kudos to WHG for at least having that kick in them to go for a very risky play. And although on paper you would say it's a very risky play, I would say it was the only play that might just be able to slow things down for them and for their squad, right? Like if they wait for another objective to spawn up, specifically the third dragon, the soul will just be too much to handle, and so you can't even though they lost, losing that way is kind of acceptable to me. Honestly, all I can say with that decision making, it could have been the smartest thing ever, or it could have been a fail. So they had to try. They had to at least try at that point. And it failed, but it will as we said a while ago, it will go to the history books for sure. I will always remember that time that Woohoo Gaming tried to go for that Baron just because they had to. They had no other choice. Yeah, exactly, right? NT is what we would say. Right? Nice try. But there you go. Like that's we are now seeing Alone again in his element. Even in game number 1, he was unstoppable. Definitely the win condition for EDG. In game number 2, he did not need most of his teammates, although Xiao Zhang was definitely a rock in the Baron lane. And stay true, right? Like if you are given of a Fiora into the Camille matchup, Fiora most often would win that lane, and Xiao Zhang was definitely winning the lane. You look at the forward percentage, 46% at the time. Oh, man. He was into the territory of WHG. Yeah, and what I'm really scared of here for the side of Woohoo Gaming, what I think is genius about their draft is them picking up the Fiora against Rocky, baiting him to go for the Camille, and Evelyn getting picked up by Woohoo Gaming first was definitely a bait that EDG was really gunning for here. Exactly. Oh wow, what a very entertaining game. Alone might just get the MVP, right? Like with the amount of kills that he was able to get, amount of gold, that's a 6k disparity between Pan and Alone. I feel that Alone is definitely going to be a very good win condition for EDG and Coach Laubai, right? Coach Laubai, previously of Keep Best Gaming, is still trying to find the right pieces for his squad. But with the performance of Alone in game number 1 and number 2, I feel that he might just have found his new Xiaoma. Yeah, and finding a lot of things all together for EDG, finding themselves during this games that has happened, the past 2 series that happened to them. This is one way to go about it, and that is 10k plus gold lead. I love that. But again, everybody, that was just game 2. We still have game 3 after this. We're just going to be taking a short break before we head into game 3. See you guys in just a bit. Obrigado, feliz aniversário, Eric. Aveva la pelle giallastra e gli occhi segnati da Happy anniversary. ¿Qué les parecen estos cambios? Happy 3rd year anniversary. Coca-Cola pop-up play. Death Ball. When you 5v5, when you run up the healing, the shielding, you take no damage. And it's RRQ all the way, baby. The execution in that team fight cannot be understated. Happy anniversary, Wild Rift. Check aqui o meu feliz aniversário. Kan atas, klik tombol ini nih. Nah.
Dear Which team will ultimately rise to the top? Stay tuned for the epic conclusion. See, it's just a scarecrow. Aren't you afraid? Welcome back, everybody. This is gonna be game 3, and Woohoo Gaming just lost during the last game against EDG in a one-sided fashion, but it was the most Ok, chào mừng anh em đến với trận thứ 3 nha mọi người. Trận thứ 3 là trận cuối cùng cùng giữa hai đội để quyết định thắng thua giữa đội Woohoo Gaming và đội EDG. Ok, giờ đây là màn bích tướng nha mọi người. Như các bạn thấy thì tỷ số hiện tại là đang 1 đều. Và đội Woohoo ở trận thứ 2 thì có biểu hiện chưa tốt lắm. Tuy nhiên trận thứ 3 này hy vọng thì hai đội sẽ có những màn thi đấu thật là mãn nhãn để cho anh em mình học hỏi cũng như là rút kinh nghiệm để chúng ta sẽ có những trận đánh đánh nhanh tốt hơn. Hiện tại là giai đoạn bích và chọn tướng cấm tướng. Những vị tướng luôn luôn nào cũng bị cấm ở cái giải đấu lần này, đó chính là Kích Lịch Tích Hecarim. Trong đó thì còn có cả Akali với lại Jack nữa. Và hai gương mặt được rất nhiều tuyển thủ lựa chọn, đó chính là Fiora, Camille và Vladimir. Đấy, những con tướng rất là quen thuộc. Vì hầu như cái bể tướng cũng có nhiều rồi, cấm hết rồi còn gì nữa đâu chơi. Vẫn là Evelyn đi rừng, không có sự thay đổi đột phá nào cho đội Woohoo. Nhưng mà Woohoo thay vào đó thì đã chọn con Jerry. Tại vì ở trận trước thì đội LDG đã chọn con Jerry và rất là xanh nha mọi người. Thì trận này có một số thay đổi, giống như là Jerry đã thuộc về tay của đội Woohoo Gaming rồi. Against this Evelyn. Vẫn là câu chuyện Khazit đi rừng. AC cũng đã rơi vào danh sách các tướng bị cấm. And so now Sani also played this champion. Now the pressure is on EDG. Do you ban away the Ezreal? Coi tiếp theo sẽ là con tướng gì nữa đây? Does look like a double AD composition. The only thing that I'm scared of if they are going to push through with the double cuối quyết ADC định, cho nên hầu như hai đội cũng đang rất là căng thẳng nha mọi người. Quyết định cái thành bại của hai đội trong cái trận đấu này, trong cái buổi thi đấu ngày hôm nay. One way or another, they need to find something to stabilize. But I feel that Sani and Pan
really works best when they have the double ADC running for Sanja cũng themselves. là rơi vào I danh sách honestly tướng bị want to cấm. see a Để coi Vexor sẽ of biết brand đây. from Pawn here. Oh yeah, sure. Woohoo Gaming, because that's Cấm luôn cả we on talked nha mọi about người, this on bị before, cấm right? rồi. We talked about this. Để coi Some hai đội things that sẽ could- or pick some con champions Căng that nào đâu. could work well against a Hồi nãy brand giờ thì very chưa thấy actively. hai đội There này are cầm control mấy mages con that we như have là right now. For example, the brand Chóc hay and Darius even hay là the Vex. Once you get the Garen great gì cả. gear, that could be good. Orn's Thấy banned. cầm Om, cầm So they have a Garat, Gragas cầm and a Galio Alistar open để up. tanh. Yep, which is going to definitely Cũng change hoặc là things Jack thôi, up. chứ cũng chưa thấy Shen is definitely những not con an tướng option máu mặt available hệ hỏa. anymore, and so Ấy what lại là will need to Garat pick nữa. up here for EDG? They will go for the Gragas as expected, right? Like this is surely a Gragas priority for themselves, and them going for the Galio does actually have Hầu như cái meta quite hiện a tại bit thì of, meta phép, good cho nên hầu assistance như towards cái the phần chống squishy chịu members. thì At cũng least you have có ít heroes cũng chẳng entrance sao to cũng save được. your double ADC Trận if đấu they nó sẽ ever nhịp go độ that sẽ route. nhanh hơn nha mọi người. Tại vì nếu mà tanh especially that there's hơi Galio. way in for the side of EDG. For example, Woohoo if đã they bích use the Hex Galio ultimate, rồi. you can just use the hero. Rồi Lucian rồi, cái theo thấy có một sự lồi gột không hề nhẹ. Goes in for the Kỳ này hơi khó nha, hơi khó It is cho đội definitely going to be a double EDG EDC nha. composition. Trong khi có WHG Jerry, going có back to their Lucian roots toàn as hệ to cầm how they súng không win à. as to Cầm how súng, they cầm won kiếm first không à, series, cũng right? khó Their trở lại. first series it was off of the Lối đi backs of nào the cho double đội EDC composition. You could say that EDG the đây? 6 is Ồ, actually a hay very sao? good and decent pick. Now EDG going back to the queen of the late game for alone. That's kind of expected though, right? Like Cái nghĩ we với cái know đội that hình này thì alone đội is definitely going to be asked to carry, Gaming especially sẽ with có his một cái khởi đầu performance tốt in games hơn 1 and 2. No so one is với going to stop đội Coach Lao EDG by nha mọi người. to find the carry Và for his so game. combat tổng thì cũng sẽ rất là khó cho đội EDG mở combat. Nếu mà giờ Camille vô mở combat thì trong độ chống chịu nó cũng không có quá cao. From alone, Ok, because chúng ta cùng theo dõi nha. whenever he gets a hold of this champion shooting the last parts of our season, Cảm ơn anh Hải Trịnh Hữu nha. Chúc cái hệ có nhiều người theo dõi. Cảm ơn anh Hải Trịnh Hữu. Ok, mời các bạn cùng theo dõi trận cuối cùng giữa hai đội trong buổi thi đấu ngày hôm nay. Đội Woohoo Gaming và là đang ở phía màu xanh, còn đội LDG là đang ở phía màu đỏ nha mọi người. Rồi hai bình luận viên ông ném cao quá ta. Langui of course has a big hand in helping his AD carry have that early game advantage that they wanted in the bottom lane. It's always going to be a win lane, win game, win các bạn theo condition dõi here trận at the cuối bottom là for trận EDG. quyết định But I feel thắng like thua giữa hai đội needs nha to mọi at người. least play passive. Trong khi đó thì đội hình thì các bạn thấy đội Woohoo đã có cho mình rất là nhiều súng đạn. Trong khi đội LDG thì rất là seeing right here for Woohoo Gaming that they haven't quite synced up yet. Hút máu, phép này nọ, even Wake Up here haven't nhưng mà lượng sát thương phép theo nghĩ vẫn không đủ. Chúng ta cùng theo dõi cái trận thôi ở đầu game vô rừng bị Lucian bắn đi hết nửa cây máu. Rừng Khazit bị bắn đi nửa cây máu. There was a time in where he played an AP champion and that's the Ziggs, but you look at the Ziggs, it's mới vô chưa ai làm gì nhau luôn. It's all about farming, it's all about clearing the waves and all about dishing damage from afar. Now, trong khi đó thì rừng của đội Woohoo cái heo tưởng đội bị của bùa xanh quýnh chết luôn chứ. Those are the things that we love seeing from Pan. Bắt đầu ăn từ bùa xanh he lên đây. finds those angles Ăn ở that đường bot chứ. none of all the other Bên Dragon bot, bên laners top. was able to find last season. Mà rừng của đội Woohoo rồi qua tới nhà bạn ăn rừng nhà bạn luôn. Trong khi rừng của bạn mới vừa ló mặt qua bị Lucian bắn hết nửa cây máu. Flash forward. Yeah, wow, that was something to behold that time around, and I got respect. Nói chung là đội EDG cái tôi nghĩ là ở trận này sẽ có một cái khởi đầu hơi khó khăn nha mọi người. 1015 gold per minute last game. That was just too much. That was a lot. 1k per minute at 13 minutes. Trong khi về rừng của đội Woohoo là đội màu xanh nó không có một miếng thiệt hại nữa hết. Thì Khazit đi qua, Khazit rừng phía màu đỏ thì đi qua thì rừng nhà mình đã chịu lưỡi hết, không còn một cái, không còn gì cả. Top của đội Woohoo lên hơi cao nha, trong khi rừng nó đi, trời ơi cắm mắt, chạy nhanh, vẫn còn tốt biết. Không sao, còn chạy được, rất bình tĩnh. Kiora, Rocky rất bình tĩnh nha mọi người. But I'm really surprised that 0711 even went to the top side of the map, not trying to Hello, clear chào the bottom Quý side, Nhân because nha. look at this now. Look at what
Chào mừng quý what nhân đã August đến is với doing. trận He's cuối của hai đội clearing all of his Woohoo và đội camps, and Heo gì. 0711 got none of it. Right, which is Đội definitely Woohoo an là đội màu xanh advantage á. for the jungler of Đội màu xanh có một cái WHG. khởi đầu rất là thuận lợi luôn, không biết về late game thế như thế nào, nhưng mà trận này nếu mà cứ tình hình như thế này thì đội đỏ sẽ rất dễ thua rồi. Hai rừng đã chạm mặt nhau rồi, hai rừng chạm mặt nhau và hai tốt cũng đã chạm mặt nhau, nhưng mà chưa ai nằm lại cả. Hai đội rừng với lại top quyết định đi về, nhưng mà liệu Evelyn có cho đi về hay không? Evelyn cũng không làm gì được, tại vì không có lính, cũng không dám băng trụ rồi trụ bắn cho hai phát là đi liền. Evelyn băng trụ. Cứ nghĩ là Evelyn không băng trụ, nhưng mọi người Evelyn đã tiễn top của đội EDG nằm lại, tưởng không dám băng trụ. Oh my god. Gắt nghe. Pha này đội Woohoo xử lý dứt điểm cực kỳ luôn. And that is unexpected. Pawn was able to get it in the bot lane now. Có nghĩa là nãy Evelyn đang đợi rừng của bạn đi về mới nhảy vô. Cần hết. Kỹ năng Evelyn vô trụ là đâu có bị bắn đâu. Bởi vì cứ nghĩ là sao Evelyn không dám bắn trụ là do hai đứa nó còn đứng bắn. Hay quá pha đó. Quyết đoán liền. Người ta đi về luôn đi còn cứ nhấp. Đường bot thì cũng không có khả quan hơn khi mà con Jerry ở đầu game rất mạnh. Trời đất ơi. It's a 1-for-1 though. Okay, that's not too bad, right? Like rồi. It still is a 1-for-1, but that's đường a này thì ganking Fiora bị ép một chút xíu, nhưng mà Galio lên phụ. 2023. Còn Garage chạy lên thì cũng không chưa làm gì được, nên là top của đội Woohoo quyết định đi về. Top Rocky, Fiora Rocky quyết định đi về. Mà thay vì đi về thôi thì lụm ăn đỡ cái ăn đỡ một miếng hồi. Top và hai support đã chạm nhau nhưng mà chưa có gì căng thẳng lắm. Trong khi khu vực rừng rất là nhạy cảm nha. Rừng với lại mid, Lucian đi mid là cũng khó chịu cực kỳ luôn. Lucian nó bắn khó chịu lắm. Just by winning the side lane, and you look at August, in the middle of two towers, trying to scout where you is now. Vừa có tầm xa mà vừa độ cơ động cao nữa, khó lại gần được Lucian bắn rồi chạy. Đấy. Ôi dính cái thiêu đốt hết 90% máu. Exhausted was what was needed. And then again, there's some shadowing ongoing. It looks like the 0711 wants to return the favor and at least wants to stabilize here in the bot lane. They're also able to get information that August is now starting this blue buff, and so now a potential dive in the bot lane will not be challenged at all. Nói chung là hiện tại đội đỏ vẫn kiểm soát bản đồ tốt, tại vì nó cũng cắm mắt trong khu vực rừng cho nên sẽ check được là rừng của đội bạn đang ở đâu, rừng đội xanh đang ở đâu và team support nhưng không chết nha, rồi đó là AD nằm lại. Vì nó phát hiện là rừng đang ở khu vực đường trên, cho nên là đội đỏ quyết định là tấn công mà ăn đòn luôn. Nhưng mà team đội xanh quyết định là không cho ăn rồng. Rừng xuống à, không biết rừng có xuống kịp hay không à. Trời ơi, không kịp, vẫn mất rồng. Evelyn xuống trễ. Nhưng mà vẫn kết liễu được một mạng team bạn, hai mạng nha mọi người. Tuy là bị mất rồng nhưng mà vẫn ăn được hai mạng cũng lời. And yeah, sure, right? Like you gave away the dragon, but they were also able to get the Rift Herald for themselves. No more killer instinct, I don't think so. And also, if you go and use your killer instinct against a Galio, a possible target can just spell your doom. Now WHG will be using the Rift Herald here in the mid lane. Tempo advantage, early game winnings, this time by Woohoo Gaming. And that's what I'm saying about that's what I was saying. Cái pha này nếu như Evelyn xuống kịp thì chắc có lẽ là vẫn có thể cướp được rồng. Pha này Evelyn chạy về lo mới. Yeah, you look at Wake Up. How many times have we seen this from Wake Up, from WVG now to WHG? One letter mà apart. cái khúc đó không tốc biến không ngờ tới. Khúc đó tốc biến qua bên đó không ngờ tới, nếu mà thực sự tốc biến chạy tới một xí chắc có lẽ là không chết. Tại khúc đó đã vô trụ rồi. When it comes down to the moments that he's needed, he's always gonna turn up and is gonna be waking up. So now EDG, they are now on a slump. They don't know what to do with this mid lane opened up. It's gonna be harder and harder later on. They need to rely on the late game queen to even stand a chance.
You look at the position that WHG is at right now. It's the first time that they were able to win the early game. We have to remember that EDG was winning the early game during game 1. Rồi xong. Ồ, còn chưa chết. Sao mà sao thoát được? August chasing him down. Last caress, he's dead, and this is why it's so good to have an Evelyn. Vladimir đã nằm lại nơi đất tốt lạnh lẽo. Onto the Vladimir. You know this matchup very, với lại AD cũng di chuyển lên nhưng mà 0-7-11 though. Okay, top side there. Rock is vẫn going to còn be chased Evelyn down. ở đây He cho uses the nên grand đừng challenge to run chưa away dám. from here. And with August's presence, he's not Đừng going to không dám đi continue. sâu thêm nữa. Definitely not the best idea to over pursue. Evelyn thì lại đã xanh lắm rồi, tuyển thêm một trụ đường boss nữa. Đội Woohoo đã dành cho mình rất nhiều lợi thế ở đầu và giữa trận mọi người. Lợi thế về trụ, lợi thế về mạng, lợi thế về vàng, lợi thế về trang bị, cả trang bị cả các đường hầu như là chỉ có mỗi đường top nó hơi mệt chút nhưng mà cũng không đáng kể. Các đường khác đều giành lợi thế. Hy vọng sẽ có những pha combat tổng. Trời ơi, cái pha support Garage hất con AD về rất đẹp nha mọi người. Hất ra xong rồi bay về ngược phía bên đỏ đỏ. Đó, pha đó đẹp ấy. Garage pha đó xử lý đỉnh á. Hất ngược cái con AD đâu có chạy kịp. Đáng lý là AD của đội Woohoo là đội xanh chạy kịp rồi. Garage đội đỏ hất một cái AD đội xanh bay về rồi con Camille đội đỏ đạp cho một vài đạp nó lên đường đấm gà. Mới vừa khen lợi thế đầu. Okay. Needs to body slam away from this fight, but right now look at what they're doing. Rock is too aggressive, a bit too late. Thiếu AD nên lượng đam hơi thiếu, không bắt tổng cũng không. Running away from a 4v. Yeah, Rocky. Các đội cũng đội xanh cũng vừa đánh vừa nhấp vừa lui. Not enough HP. And so tiễn biệt người hai trụ ra đi. Rồi ơi. Is gonna be dead here for sure. You is gonna be next. Doesn't have any flash up, but the face rush is enough for him to run away. Throw in the white đội đỏ chết 2 còn 3. EDG is really feeling the hurt right now. Ôi, chừng video đây phải dài chút nữa là chút xíu nữa là Galio gắm lên bàn thờ nữa rồi. Nhưng Galio vẫn còn đi kịp, vẫn rất bình tĩnh. Trời ơi. Galio kiểu tao về cũng không được nữa hả? Cho tao về đi. Look at the wake up, he's super tanky. And this is what you love to see from, again, the newly transferred support of WHG. 0, 0, and 3 kill-wise. We look at the overall state of the game. It has been August that's been stealing a lot of kills from his teammates, 3, 0, and 0. But you look at the Kaisa, slowly, steadily, still getting his items, right? Yeah, sure, he's mọi người quan sát trang bị nha. Là rõ ràng là đội màu xanh là có lợi thế hơn về mảng trang bị. Jerry cũng đã lên được 2 món rồi. Kaisa cũng lên được 2 món rồi. Nhưng mà Kaisa bị thua là Kaisa không có giày, còn Jerry thì đã có cho mình một đôi giày vậy hút máu à, cho nên cũng lợi thế hơn. Nên Kaisa kiểu không có giày là mang. He was under vision the entire time. Alone needs to help out his jungler wherever he is, but 0711 decides to just gift over the dragon. They have already secured the first one, so no soul imminent. No soul available in this game. Wisely EDG just at least goes for a counterplay on the other side of the map. They can even dive down the Lucian, but again they have to be worried. Galio đi về Garage pha đó di chuyển sâu quá, chưa chết di chuyển sâu quá rồi. Garage đã nằm lại nên mình rất lạnh lẽo. Tuy nhiên thì wow, Galio pha anti đó kịp lúc á, vừa kịp lúc á, cắt ngang mạch suy nghĩ của địch. Was the key really again now? Xiao Zhang. Anh Tuấn kêu là team người ta thiếu AD bỏ về vì thiếu đam, team Cá Heo thiếu AD vẫn đánh vì AD là chim mồi. Đó là chiến thuật mới đánh lạc hướng không? Chiến thuật mới. Team Cá Heo là không có AD vẫn đánh, vẫn bình thường, chết AD cũng kệ, team vẫn thắng như thường. AD chỉ là chim mồi, AD chỉ là bù nhìn đấy. Còn lại là những thành viên khác mới thật sự chính là AD đích thực. AD chỉ là chức danh, hữu danh vô thực. Everywhere he goes. Everywhere you go, you're looking for. Ôi, Lucian thấy không? Lucian khỏe, Lucian đi mid khỏe cực luôn, bắn rồi gột hết.
Không, thêm mà combo Jerry nó khỏe đầu game, giữa game nó cũng khỏe rồi, nó bắn xuyên tường nữa cũng khó. Tham bính độ cao nữa rồi bây giờ. Rồi đó, ba đội là hai đội chuẩn bị về. Ragat nãy có pha đi hơi sâu, cũng có chết pha đó. That's almost 10K. Oh wow, taking a page out of the book of EDG during last game. And they're not going to give this lead over to the side of EDG. And so far from what we're seeing from them, trong khi đó thì đội xanh vẫn rất miệt mài đi ăn rừng kiếm thêm ít tiền để khởi nghiệp và vẫn tiếp tục giết lính để đẩy trụ, để dọn bớt trống đường để đánh lạc hướng cho đội đỏ. Cái Heo nghĩ là sẽ đánh ăn rồng trước chứ cũng chưa ăn Baron trước đâu, mà cũng chưa biết được. Có vẻ như cái dọn đường này để thuận lợi hơn cho cái việc câu thiên giờ để ăn được Baron chắc. Đó quyết định là di chuyển về hồi lên Nguyên Văn để bắn giữ thần rồi gục luôn. Bắn giữ thần thiệt, con Lucian công nhận nó bắn khó chịu thiệt. Cái đụng độ với Lucian mấy lần mọi người cũng thấy khó lại gần được Lucian. Kỹ năng nó di chuyển linh động, bắn rồi nó chạy, bắn hit trình rinh rồi hit không mình hit để hit trình rinh rồi sao lại gần đó. Rồi trong khi tốc độ di chuyển nó cao nữa, trong khi mình dí theo học máu mồm luôn chưa bắt đó rồi giờ mới ra đó. Nó giống như con Akali trong Liên Quân vậy đó. Kahili chứ. Anh Tì kiểu đó là một ra thì đó. Rồi thêm Evelyn nữa, Evelyn được cái đam hit shot. Evelyn làm nhanh lắm, không kịp phản ứng gì. Instant deletion. No jungler available for EDG. They're going for the bên đội đỏ thiếu người nha mọi người. Đội đỏ thiếu người, không biết có giành được không. Fiora lãng giảng đi đâu. Fiora đánh làm chim mồi. Fiora làm chim mồi để cho team ăn rồng. Rồi xong đội đỏ không còn cơ hội này. Woohoo là màu xanh đó, mọi người đã có một cái pha đánh lạc hướng cũng như là di chuyển tốt, và cùng với cái đam nhiều lắm. Nè Evelyn làm một phát nè. Evelyn không kịp thì không thiếu lính, chứ pha đó mà lính đi lên này Evelyn nó làm một hơi là đi hai người. Woohoo! Team bên kia tên là Woohoo Gaming. Đặt lên cũng hay á, đặt tên đội tuyển hay. Rồi Fiora chạy rừng dí không thoát khỏi thì tay tử thần rừng. Được. Fiora rất bình tĩnh, tưởng cứ ngỡ không thoát khỏi tay thần rừng, nhưng không, tao mới chính là thần rừng. Woohoo! Cái đội Woohoo Gaming này ăn mừng cũng chắc khắc bọt hơn so với đội khác. Woohoo Gaming. Rồi Jerry đó thấy không? Jerry để bắn ra đó. Lại gần nó còn không được. Cứ bắn nó ghĩa. Rồi nó chết nữa đó. Tạm biệt búp bê thân yêu, tạm biệt cô Misa nha, chúc mừng Woohoo Gaming, Woohoo thắng 2-1 rồi nha, quên sao được, chúc mừng Woohoo Gaming. Nexus Shields, we are at that point that Nexus Shields are still here, EDG. Rồi thôi không còn gì cho nhau rồi xong rồi. Trước khi end game thì Evelyn cũng phải là double kill cái mới chịu nghỉ. Ok, xin chúc mừng đội tuyển Woohoo Gaming đã chiến thắng 2-1 trước đội tuyển. Rồi nói chung là bên đội tuyển EDG có anh đẹp trai nhưng mà xin chia buồn với anh, buồn quá. Nãy Hiếu Ngô khen cái bạn bên Woohoo Gaming thì nhiều đẹp trai đó, hot boy đó. Ok, đội hình này dứt điểm nha. Ok, cảm ơn anh em đã theo dõi cái trận đấu giữa hai đội ngày hôm nay. Hẹn gặp anh em ở lúc 7:30 mình leo rank tốc chiến cùng Cá Heo nha. Anh em nào mà muốn theo dõi tiếp trận đấu trận thứ 3 lúc 8 giờ của đội KBG và theo thì các bạn có thể theo dõi trên kênh Liên minh huyền thoại tốc chiến, hoặc là những cái kênh trực tiếp giải đấu Costream hiện nay của giải cúp quay Lego Asia 2 lần này nha mọi người. Còn bây giờ thì hẹn gặp anh em lúc 7:30. Chúng ta leo ganh, Cá Heo đã nghiên cứu cách đánh rồi, giờ chuẩn bị áp dụng 7:30 vô quýnh ganh rồi. Ok, see ya. Cảm ơn anh em. See ya.